Đây là ảnh của mẹ cháu hồi còn trẻ. Thực ra từ lúc mẹ cháu không còn nữa thì cháu cũng rất là buồn. Bây giờ bà cũng có tuổi rồi thì cố gắng bà, cũng không, những chuyện quá khứ qua rồi thì mình cũng không thể nào quay lại được ấy. Thì bà cháu mình cùng nhau cố gắng. Vì là thời gian qua rồi thì cháu cũng rất là buồn. Thời điểm đấy cháu cũng còn nhỏ. Lúc đấy thì cháu còn rất là trẻ. Bố mẹ cháu cũng bỏ cháu đi hết. Bây giờ may mắn là cháu cũng còn bà ở đây. Thôi bà không buồn nữa bà. Bà cháu mình cùng nhau cố gắng. Bây giờ mình còn có Trúc Lan nữa, còn chăm sóc. Thời gian đấy thì cháu cũng thật sự cháu cũng rất là suy sụp. Bây giờ thì mình cũng phải sống vì tương lai ấy. Thì cháu cũng có bà ngoại còn sống thì cháu cũng rất là vui. Thì bà cứ ở đây với cháu một thời gian, không phải lo nghĩ gì nhiều đâu. Trúc Lam cũng lớn rồi thì cháu sẽ chăm sóc Trúc Lam cho chu đáo và cả bà nữa. Cháu cũng đang xây cái nhà tắm cũng sắp xong rồi thì ở đây mình sẽ đầy đủ tiện nghi hơn đấy. Cũng may là hồi đấy thì mình còn giữ được cái ảnh này làm kỷ niệm bà nhỉ. Thôi bà không buồn nữa bạn. Bà coi như đây là một tấm ảnh mình làm kỷ niệm. Bà cất đi trong nhà cho bà Hòn mà tự làm kỷ niệm. Bà không buồn nữa bạn. Bây giờ ở với cháu thì có gì ăn đấy, không phải lo quá nhiều đấy, không phải buồn. Thì bà vào trong nhà nghỉ xong rồi trong Trúc Lan nhé. Cháu đi làm lúc đi nhà tắm kia cũng sắp xong rồi. Đấy. Bà nghỉ ngơi đi, đừng lo nghĩ gì nhiều. Nắng lắm bà, mai chuyển nắng bà đừng ra ngoài nhé.
cá nhá. Về dán lên à? Vâng, dán lên hoặc là nướng cũng được. Dán nhá. Cảm ơn nhá. Lấy rẻ thôi. Bao tiền con? Cá chép là 50 cô ạ. Rô là 30 có. Chép là 50. Không kém được tí nào nữa à? Chắc cháu phải đâu lấy gia vị. Đầu vườn. Cái này gia vị của nó là những cái gì đấy? Thơm ấy. Riềng với lại ớt. Đây cô trả tiền. Bầu bầu mua cái cô ơi. Giấy cô. Đang quay bán hàng đây này. Ra đây có mua bán ở đây. Con đi về thôi, cô đang quay ở bên trong. Con đi vào trong đi. Đây hướng này. Đây. Từ bán đây trả này nhá. Đứng xe để đây con 50.000. Đây một cá đi bác. Cứ thích vào đi lên TikTok ra nước ngoài cơ. Nhất là nghe anh nào mua cái nó này. Một cá đi cô. Anh ơi, các bạn ơi. Anh ạ. Đây, đây này. Cảm ơn nhá. Ai biết đâu. Người ơi cho tao. Bao nhiêu như thế các con giá cho mình như thế lẽ này 20.000 với 30.000 các bác. Không đắt đâu bác ạ. mình có cái sau với một không? Cái sau
Làm gì ạ? Đây nha. Ngoan nhỉ. Hôm qua cháu đi bán cá xong rồi cháu mua bột với lại xong nấu bột rồi bạn. Vâng. Để quấy bột cho con ăn nha. Để bột với bột cho nhá. Bột nhá. Cái son cái bột này bạn. Cái bột này họ bán nó là cái bao nhiêu? Cái này 100.000 một túi. Bột gạo của mình ăn một tháng. Chú Lan đợi bố một tí nhá. Bố pha bột cho con nhá. Nhiều lắm thì chú làm nha. Chơi với bà nhá.
lớp lại bột tí nhá. Kiếm ra con ạ. Đấy. Bột tí rồi. Đấy. Rồi ăn bột đi chú Lam ơi. Rồi đi chú Lam ăn bột đi cả nhà. Đó xong rồi. Kìa. Chúng ta tạo ra ít ít đã nha. Các bạn ăn nhiều nhá nhỉ. Đừng ăn quen đã nhỉ. Như ở đây. Đưa ra đi. Ngồi lên bộ cái ghế ngồi nhá. Nằm ăn rộng nhá. Vào cho chú Lam đây bà. Đó, của bé này. Nha, thì các bạn nha. Bye bà lấy cho cháu bên nước để cho Lam ăn bột không còn nó sợ ngại. Đó. Ngoan nha. Yên nha. Lấy bột cho con nhé. Lên ăn đi. Lên ăn đi. Đấy, ngoan nha. Ba ngồi lên. Đó, của bé này. Rồi. Đây, không muốn đâu. Ăn nổi đấy bà nhỉ? Ăn nổi đấy. Đấy. Bà ngoại rồi em nhá. Bà cụ rồi em nhá. Để em ăn nhá. Tài phát nhỉ. Đấy. Các bạn thích ăn bột đấy bà nhỉ? Ăn bột được nhiều. Ăn thích ăn sữa. Cũng đến tuổi ăn bột rồi. Làm gọi món nhé. Vào nó hút khéo nhỉ. Bà bón cho giữ đâu nhé. Điện bột cho nhỉ. Ăn tài nhá. Rồi. Có vẻ là khi ăn bột đấy bạn. Ăn tốt đấy. Vâng. Ăn tốt đấy, ăn sữa đấy. Chú Lam ăn đi con. Đến tuổi là thèm ăn rồi. Ăn bột rồi. Ôi giời, nó chết. Ôi giời, nó chết. Bà cụ ăn bột cho con nha. Em nha. Đấy con. Này mấy nay nắng quá, không mọc được hạt. Đất ở đây khô quá. Ớt cũng chết hết rồi. Đây đất khô quá, không hợp làm vườn rau. Chắc là mình sẽ làm vườn rau chỗ khác. Ở đây thì hợp với trồng ngô thôi. Đất rất là khô.
Bye.